Ờ, Hello anh em, hôm nay mình lại tiếp tục quay trở lại với một cái clip hướng dẫn anh em về cách setup tướng, bởi vì cái này có nhiều anh em có hỏi mình là lên nắp tướng như thế nào, đấy, nắp sĩ quan ấy như thế nào. Thì trước tiên nói về cái việc bố trí các sĩ quan thì trước tiên mình phải nói về đội hình. Đội hình thì à, xin thưa với anh em là đối với những anh em mà chơi free ấy, không nạp ấy, thì đội hình thông thường của chúng ta sẽ là một xe tăng và 4 pháo. Thì cái trò chơi game này nó rất đơn giản, là nó có 3 phe, nhưng chúng ta lại chỉ có mỗi phe chúng ta lại chỉ có một loại pháo thôi. Đấy, cho nên chúng ta không cần phải quá nhiều lựa chọn, hoặc là quá nhiều đắn đo về là xem là lựa chọn pháo nào. Đấy, chỉ trừ khi anh em mà có điều kiện, mà anh em có nhiều nhiều xe thì lúc đó chúng ta mới mới băn khoăn. Chứ còn hiện tại là đối với những anh em free thì để mắc được một xe, mắc được một pháo là cực kỳ khó. Đó, cho nên là chúng ta là cứ vô tư đi, là mỗi mỗi phe chúng ta sẽ chơi một pháo, giống như mình đang chơi ở đây là pháo Mỹ, pháo Nga và pháo diệt tăng của pháo chống tăng của Đức. Đây là 3 pháo, là chúng ta sẽ có 3 slot rồi. Một slot còn lại là anh em chắc chắn là phải có một cái xe tăng chuyên để đi đánh nhau. Đấy, thì mình lắp là xe tăng. Còn cái slot số 5 thì tùy anh em thôi. Slot số 5 thì như mình nói là anh em không thể đủ đủ xe để chăm chút cho nó, để cho nó ăn học đầy đủ. Không có đủ điều kiện để cho ăn học thì chúng ta cứ có xe tăng nào, cứ có pháo nào thì chúng ta cho vào cũng được. Pháo Nga cũng được, pháo Mỹ cũng được, mà diệt tăng, chơi 2 diệt tăng như mình cũng được, không vấn đề gì cả. Đấy, nếu có điều kiện cho pháo Mỹ vào cũng được, buffet. Đấy nhá, như mình ở đây nếu có pháo Mỹ thì mình sẽ cho pháo Mỹ vào slot số 5. Đó, đấy là liên quan đến cái việc mà đội hình. Rồi, thế bây giờ như thế này, anh em cần phải để ý là nếu như mình chơi free thì chúng ta chỉ có khả năng đầu tư cho một em ăn học duy nhất thôi. Đầu tư duy nhất cho một em ăn học thôi. Tất cả những điều kiện anh em có là cho nó ăn học hết. Đừng đấy, cho ăn học hết, và cố gắng là mắc cao nhất có thể cái chiếc xe ăn học này. Thì cái chiếc xe này làm gì, là nó sẽ làm nhiệm vụ đi, chính là cái xe chủ lực và chúng ta dùng để đi đánh nhau. Ok, đấy, thế thì và tiếp theo là đến cái phần tướng, sĩ quan. Sĩ quan thì có một điểm lưu ý duy nhất trước là anh em lưu ý là chúng ta sẽ lắp sĩ quan có level cao nhất làm thủ lĩnh, còn các sĩ quan có level thấp hơn. Đấy. Đó. Có level thấp hơn thì sẽ làm tướng phụ nhé. Thì sẽ làm tướng phụ. Ví dụ như mình ở đây là mình có thủ hộ level 60 thì mình sẽ cho nó làm thủ lĩnh. Các sĩ quan khác cũng vậy, level 41 rồi level 40 đều là làm thủ lĩnh cả nhé. Đấy là về vị trí. Cái thứ ba là liên quan đến sĩ quan nào đi với xe tăng nào nhé. Sĩ quan loại nào đi với xe tăng nào thì cái này chúng ta cần phải lưu ý. Đầu tiên là nói về xe tăng. Xe tăng thì mình sẽ có, thông thường thì nhiều anh em sẽ chơi tăng hạng trung của Nga, hoặc là tăng hạng nặng, hoặc là diệt tăng. Thì đối với dòng tăng hạng trung, tăng hạng nhẹ và tăng hạng nặng, đó, dùng tăng thì chúng ta nếu như có điều kiện thì chúng ta sẽ mua cái con thủ hộ sự thật. Đó. Từ sĩ quan thủ hộ sự thật này. Thôi, tắt. Đi ra ngoài. Nhanh. Đi ra ngoài chơi đi. Thủ hộ sự thật này thì anh em phải nạp tiền thôi, anh em phải nạp tiền thì nó mới có. Thì cái tướng thủ hộ sự thật này nó phù hợp với tất cả các xe tăng. Đó, và nó rất mạnh.
nhá. Nó tăng hết các thứ cho xe tăng. Ví dụ như ở đây là tăng sát thương kỹ năng, rồi là kháng sát thương chiến đấu. Đó, kháng sát thương thêm 15%, ở đây 10% nữa, 25% rồi nhá. Đấy, hỏa lực xe tăng 30% cơ mà. Đấy, tăng hỏa lực lên 30% thì sát thương rất lớn, và cường hóa sát thương xuyên giáp là 40%. Đó, đấy thì cái tướng thủ hộ sự thật này rất phù hợp với khi anh em chơi xe tăng nhé. Đấy. Tuy nhiên là tướng này thì sĩ quan này là bắt buộc anh em phải phải nạp thẻ, phải nạp tiền thì nó mới có. Rồi, thế nếu như đối với anh em chơi free thì xe tăng chúng ta sẽ có tướng gì? Anh em sẽ có Spanner. Đấy, sẽ chơi Spanner, đúng không? Ví dụ như mình ở đây chơi Spanner, đây nó cũng là một tướng dành cho một sĩ quan dành cho xe tăng, đúng không? Spanner đấy, tăng độ bền rồi hồi phục độ bền trên chiến trường. Cái hồi phục độ bền trên chiến trường này là anh em không tham gia một trận đánh, không tham gia đánh trận nào thì không không gây sát thương, thì là nó sẽ tự động hồi phục theo thời gian nhé. Đấy. Đó là spanner là phù hợp với xe tăng. Đó, là spanner và thủ hộ. Ngoài ra nếu như anh em không có thủ hộ thì chúng ta sẽ lắp tướng gì vào vị trí thứ hai sau spanner. Thì cái này thì anh em có thể một là chúng ta có thể lắp cỗ máy chiến tranh, hoặc là nếu như anh em cảm thấy xuyên giáp nó thấp thì lắp thủ hộ thần cáo. Thủ hộ thần cáo này cũng búp sát thương xuyên giáp rất nhiều. Đó, nếu như mà được mắc cái skin số 4 này thì lên tận 40% cơ. Đó nhé. Thủ hộ thần cáo, rồi là một số anh em thì tôi thấy thì lắp cả Mary. Đấy, Blood Mary chạy cho nhanh. Đó, Blood Mary này. Đó, nhưng thông thường nếu như mà tớ được lựa chọn thì tớ sẽ chọn là Spanner và Percy. Percy là một con tướng mà game cho chúng ta có thể mắc được 5 skin, uh, 5 skill. Đó là mắc được như thế này, bởi vì là chúng ta chỉ cần cho một cái sĩ quan lên level 60 là chúng ta sẽ có Percy max skill. Đó. Thì đi với Percy chúng ta sẽ có rất nhiều thứ, ví dụ như là được tăng độ bền cho xe tăng, khiến xe tăng của chúng ta trâu hơn, được 20% độ bền, cũng là một cái điều đáng phải cân nhắc. Và cái thứ hai là kháng sát thương nổ. Kháng sát thương nổ này thì đối với những cái xe tăng mà có nhiều đơn vị, ví dụ như tăng hạng trung hoặc tăng hạng nhẹ, thì nó cực kỳ có lợi. Còn đối với ví dụ như là Lion SH thì nó số đơn vị nó ít, cho nên là cái kháng sát thương nổ này thì nó cũng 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 nó cũng được đấy, nhưng mà nó tức là về mặt hiệu quả thì nó không bằng là lắp vào xe tăng hạng trung và xe tăng hạng nhẹ thôi nhá. Kháng sát thương nổ 5% cơ mà, rất là trâu bò nhá. Đấy. Chỉ có cái là anh em sẽ không được cái skill số 2 này thôi, bởi vì là skill số 2 này nó chỉ áp dụng khi chúng ta thủ nhà. Đấy. Còn đâu là 3 skill này là cực kỳ ngon. Đó. Tăng hỏa lực binh lính trong phạm vi 2 ô lên 8%, tức là đồng đội chúng ta đứng cạnh Percy là cũng sẽ được. Rồi, thế thì tiếp theo là 3 slot cho 3 pháo. 3 pháo thì chúng ta sẽ có 3 pháo Mỹ và 3 pháo 3 pháo thì sẽ có pháo Mỹ, pháo Nga và pháo của Đức. Thì trước tiên nói về pháo của Đức là nó sẽ có độ xuyên giáp rất cao. Đó, hoặc là pháo của Nga và pháo của Mỹ thì nó sẽ có đam công trình cao hơn. Thế thì pháo thì chúng ta sẽ có những sĩ quan chuyên dành cho pháo, ví dụ như là thần công sấm sét này cũng là dành cho pháo này. Đó, anh em có thể phân vào pháo nha. Đó. Và Antonia này, Shevchenko Antonia này cũng là dành cho pháo này. Đó. Hoặc là thậm chí một số anh em lắp cả thủ hộ thần cáo này dùng cho pháo cũng cũng rất ngon. Đó, thủ hộ thần cáo này dùng cho pháo cực kỳ ngon. Đó, pháo cũng rất ngon. Đấy, cường hóa sát thương xuyên giáp, tức là khi mà nảy ra xuyên giáp thì nó sẽ được búp thêm đam là đến 40%, cực kỳ ngon. Đó. Pháo thì chúng ta sẽ có 3 cái tướng là thần công sấm sét này, Antonia này, hoặc là cao nguyên thần cáo, và một số combo thì
mình đang chơi là mình lắp cỗ máy chiến tranh cho pháo, bởi vì cỗ máy chiến tranh thì đấy, đúng không? Cường hóa sát thương tấn công, hỏa lực binh lính, nếu như chúng ta mắc được hai skill 2 và 3 này thì đam nó cực kỳ to. Đó. Và cái thứ ba là cỗ máy chiến tranh này nó có cường hóa tốc độ nạp, tức là nạp đạn ấy. Anh em mà càng bắn một mục tiêu lâu đấy, thì chúng ta sẽ có cái tốc độ nạp đạn nó nhanh hơn. Đấy, ví dụ như ở đây nếu như mắc lên là chúng ta được nhanh hơn 10%. Đúng không? Nhanh hơn 10%. Còn nếu như mà được mắc cả 4 skill này thì chúng ta sẽ có thêm là cường hóa lên tốc độ nạp lên trong 8 giây. 8 giây này nếu như chúng ta tính là nấu lắp cho pháo thì chúng ta sẽ được 2 lần. Đấy, tức là khoảng độ là giảm 20% trong 8 giây. Đó. Đấy. Thế thì 4 cái sĩ quan này chúng ta sẽ lắp cho pháo. Đấy, thì chúng ta lưu ý vẫn cái tôn chỉ là đập tất cả những thứ anh em có ưu tiên cho những cái đơn vị mà mình gọi là core đấy. Co đầu tiên là bao gồm là xe tăng này, co thứ hai là đến pháo này, thì mình phải lưu ý là mình chọn pháo nào thì mình lắp sĩ quan cho pháo đó. Đấy, lắp đập mắc lên. Còn lại thì những sĩ quan còn lại, ví dụ như là Bạch Lang này, hoặc là Thiên sứ ánh sáng này, thì chúng ta còn thừa slot nào thì chúng ta cứ lắp vào thôi, chứ còn thì thực tế là mình cũng không quan tâm nhiều lắm, bởi vì là mình không có đủ đồ chơi, không có đủ hết đồ đạc để đầu tư cho 3 con còn lại, cho nên là mình cứ chơi 2 con trước thì mình ưu tiên đấy. Ví dụ như là đội hình tham khảo của mình cùng với sĩ quan này thì anh em có thể tham khảo nhé. Thì ở đây thì game nó toàn là tiếng Việt cả, thôi có lẽ là anh em chịu khó đọc cái phiên dịch nó ra thì chúng ta sẽ có là sĩ quan nào đi với loại đơn vị nào thì chúng ta sẽ có một số sĩ quan đặc biệt thì nó sẽ có cái biểu tượng của xe đấy, ví dụ như Spanner này nó sẽ có biểu tượng của xe, hoặc là Bạch Lang này nó sẽ có biểu tượng của cái mũ giáp này của bộ binh, đúng không? Hoặc là thần công sấm sét này nó sẽ có biểu tượng của pháo. Đấy, thì chúng ta cứ lắp vào thôi nhé. Đấy, bởi vì là mình chơi free thì mình sẽ không có điều kiện để mắc hết tướng, mắc hết sĩ quan. Rồi, thế còn cái cuối cùng là mình muốn chia sẻ với anh em một vài cái điểm là nếu như chúng ta là hệ chơi free thì cái tượng, tức là mình gọi là cái tượng mà mình chơi event được ấy, thì mình phải lưu ý là mình đầu tư vào sĩ quan nào, mình tránh việc là lưng dàn trải nhé. Như mình ở đây mình dồn hết tất cả vào Antonia Shevchenko, tức là tất cả những cái tượng free nó cho mình cũng đập vào đây, rồi tượng vòng quay của Antonia mình cũng đập hết vào đây, không sang cái khác đấy. Ví dụ thần cáo mình không nâng cái gì cả. Rồi là thiên sứ ánh sáng thì có, thì mình đợt trước có vòng quay thì mình được một lần thì mình nâng nó lên thôi, chứ còn mình không thiết tha mặn mà gì cả. Đó, đấy, thần công sấm sét có thì cứ nâng thôi, chứ còn đấy nhá. Và cái khi chúng ta nâng skill thì chúng ta lưu ý là lên ưu tiên max skill 1 sớm nhất có thể, sau đó chúng ta mới tính đến các skill tiếp theo, chứ chúng ta không nâng dàn trải nhé, không nâng dàn trải. Đấy, ví dụ như thế này. Đấy, nhá, đây này, đấy, ví dụ như cỗ máy chiến tranh mình nâng max skill số 1, sau đó số 2 chẳng hạn. Đó. Spanner cũng thế, max skill số 1, ưu tiên max skill số 1 hết. Bạch Lang cũng thế nhá. Có thể thằng thần công sấm sét này thì mình nâng hơi sai thôi. Ok. Đó. Rồi, còn cuối cùng là một điểm cuối cùng nữa là thợ săn mùa đông này thì hiện tại là anh em chưa kiếm được đâu, chỉ có những anh em ở server 123 khi chúng ta vào trong City 4 Moscow thì chúng ta mới có cái sĩ quan này. Còn hiện tại là chúng ta chỉ ngắm nó thôi. Thì khi nào mà đã có cái active được cái thợ săn mùa đông và có điều kiện test thì mình sẽ quay trở lại sau với anh em các clip khác. Ok, rồi đến đây thì mình xin tạm dừng clip tại đây và hẹn gặp lại anh em trong các clip sau. Ok, goodbye.